Good morning, Xin chào ladies các and anh chị, gentlemen. tên tôi My là name Karl is Truong và Karl tôi Truong. là I am người a điều hành partner của công at ty luật SK2 Law SKT. Firm. So we're going to give Hôm you nay chúng tôi sẽ today giới thiệu a với các anh chị brief về luật kinh overview doanh over của business Mỹ. law over in Và the trước hết United thì tôi sẽ giới States. thiệu về First, let me just give you a brief tôi là ai background và so you tôi understand đến từ where I'm đâu. coming from. So first of all, I worked for United Tôi đã States từng làm trong Congress chính phủ for Mỹ a và member đảm of đương Congress lĩnh for vực luật over về 2 luật kinh years. tế, luật thương During mại that và luật time, I nhập cư. handled all matters involving international business, commercial aspects of U.S. law, as well as immigration. And Và after tôi có that, một thời gian làm subsequent việc to ở that, I ngân also hàng worked at the phát triển Inter-American ở Mỹ. Development Bank. And Và now, trong thời gian làm việc ở ngân after hàng phát triển working Mỹ for the thì tôi Inter-American đã Development từng Bank, làm I've việc been với một working in số private cá nhân practice khách for hàng the last và 6 to có 7 làm việc years, liên doanh in rồi which we giữa các assist công our ty ở nước ngoài clients với công ty dealing with Mỹ business và in có the liên quan đến United những vấn States đề as về well nhập as cư. immigrating to the United States. Okay, so Và hôm nay there tôi are sẽ giới certain thiệu về luật kinh differences, doanh của as Mỹ you cũng may như know, những between liên U.S. hệ law and đối với luật Vietnamese kinh doanh law. của Việt So Nam. just a brief overview. There's usually two schools Hiện of nay trên thế thought or giới two thì có forms hai of hình thức luật law đang được phổ within the biến nhất, world. đó There là are luật those that theo thông luật follow và the luật common theo dân law luật. system, and there are those that follow the civil law system. So Vietnam, as well as China, Hiện nay Japan, thì France, Việt Nam, Germany, Nhật they Bản, Trung follow Quốc và what's một số nước called khác thì the đang civil theo law chế độ system, luật là luật which dân means luật, that the tức highest form of là authority theo are những cái codified luật thành laws văn that đã are được ghi sẵn written ở trong các văn into bản. some sort of book or some sort of statute. And you Một số contrast this nước như with là the Mỹ, United Anh, Ấn States, Độ England, thì đang theo Canada, chế độ luật and là thông India, luật và which follow cái what's điểm quan called trọng the nhất của common thông law luật là system. dựa trên And những in án the lệ common đã law được công bố từ system, trước. what has happened is that judicial opinions, written judicial opinions, are actually the most important type of law. The reason Và for that những is because người it khi mà gives ra tòa ở consistency, Mỹ which thì is họ what the sẽ U.S. nghiên cứu wants. trước những cái án lệ What có they cái want tình is tiết they tương want đương a tương tự person để xem là before they những go cái into người court to thẩm see phán trước what đó đã previous có những phán judges xử như thế have nào và ruled sẽ có thể áp in dụng vào specific những cái case, trường hợp so như that thế nào. way lawyers as well as their clients know what to expect when they come into court. Okay, Dạ so vâng, và bây giờ chúng ta sẽ let's go tham over khảo the một số different loại types hình of doanh business nghiệp structures tại since Mỹ. some of you Bởi may vì be ở doing đây thì business in the Karl United biết là States. các anh chị cũng có tham So, gia vào to các be cái simple, hoạt động there kinh are doanh. four major forms of business Và entities có over 4 the loại United hình doanh nghiệp States. tại Mỹ và loại hình đầu There is tiên sole là loại hình proprietorship. doanh nghiệp tư nhân. Đối So với loại hình under doanh the nghiệp tư sole nhân thì chỉ có một proprietorship, cá you nhân sở hữu have doanh nghiệp just và one khác với ở owner Việt Nam thì for ở a Mỹ một company. cá nhân có thể sở hữu And nhiều doanh unlike nghiệp in tư nhân. Vietnam, as a sole proprietor, as an owner, you can have as many sole proprietorships as you would like. However, one has to be very cautious that most sophisticated businessmen will not be running a sole Vâng, và proprietorship. có một điều là một số hầu như là Most tất cả những sophisticated người businessmen làm will kinh not be doanh thì wanting lại to không có create a thành sole lập doanh nghiệp tư proprietorship. nhân. The reason being is with the sole proprietorship is that you are personally Vì liable khi for mà all thành lập the doanh nghiệp debts tư and nhân thì trách nhiệm obligations của người chủ of sẽ your gắn company. chặt với doanh So nghiệp if you là are trách nhiệm vô sued hạn. for Và nếu như whatever người reason, chủ có that bị means your kiện home, thì your tất bank cả những tài accounts, sản của người chủ your bao gồm kids' nhà college cửa, tài funds khoản that you ngân hàng saved, cũng sẽ all of that đi is now theo cái vụ kiện exposed đó in a của lawsuit. doanh nghiệp. Generally, if you're just wanting it to run a simple company, the majority of the people in Thông the thường United thì States khi thành lập một doanh actually nghiệp ở Mỹ form thì either các doanh nhân partnerships hay lựa or chọn cái hình limited thức là doanh nghiệp hợp liability danh hoặc công ty companies. trách nhiệm hữu hạn. Và So đối với under hình partnerships, thức there's doanh nghiệp hợp basically danh thì three có forms 3 of loại hình mà tôi partnerships. sẽ đi I'm rất just going nhanh. to go Loại over hình thứ very nhất là loại quickly. hình doanh nghiệp There's hợp a danh general thông thường partnership là where bao gồm everyone là những equally thành viên hợp shares the danh làm profits chủ as doanh nghiệp. well as the Hầu hết các liabilities. doanh nhân thì sẽ lựa chọn hình thức công ty trách But nhiệm hữu generally, hạn. most Lý people do will vì sao là prefer bởi to be vì công ty trách establishing a nhiệm hữu limited hạn thì liability company. cho quý vị cái quyền Why? là có trách nhiệm hữu Because hạn đối it với doanh gives you nghiệp the và flexibility cái sự bảo of vệ a trong partnership. việc là It quý has vị the vận most hành of the doanh nghiệp và protections of a hưởng cái corporation. lợi nhuận từ doanh nghiệp. And also most important for all of Và you một is that điểm an ưu điểm nữa của hình LLC thức is công ty actually trách nhiệm one of hữu the hạn ở few Mỹ là forms một người that nước ngoài a hoặc là một người foreigner, giữ thẻ as xanh well thì as có a thể thành green lập card công ty holder, trách nhiệm hữu hạn. is allowed to own and run a corporation in the United States. So I imagine some of you Và đây later là on hình will thức be rất là purchasing phù hợp real với estate những anh and chị có property lựa chọn while là living in the ở United Mỹ dưới States, hình thức là thẻ either xanh to live hoặc there or là as nhà đầu tư a nước ngoài mà đầu investment tư vào property. Mỹ. And if you're going to be purchasing property, you want to consider putting it into an LLC. The reason being is that you want to minimize the risk Nếu that anh you chị đầu tư face vào bất động of sản a thì luật sư lawsuit in sẽ the khuyên United anh chị States. là thành lập If một công ty placing trách your nhiệm hữu home hạn into an và đưa LLC, cái tài sản của mình vào công ty trách when nhiệm you hữu hạn rent đó out your thì property, nếu như if có something xảy ra tranh happens, chấp someone thì falls cái down, phần mà anh you don't chị need to sẽ worry mất that they're đi going nó to chỉ sue you nằm and trong take cái all of phần your vốn assets. góp của cái công It'll ty trách nhiệm only hữu be hạn thôi. limited to Không ảnh
ảnh hưởng gì đến những the tài sản khác LLC của anh chị. itself. Dạ. And it Và also những cái luật sư discourages khác thì cũng sẽ attorneys không có hứng from thú kiện litigating những and cái suing you người mà chỉ có because một cái if phần they tài know sản that nhỏ your gắn assets bó với are công ty thôi, limited to họ sẽ only thấy that là property, cái tài sản của anh chị nó đã có attorney sự is giới not hạn really rồi. going to want to sue someone that Như vậy only thì anh has chị a sẽ được small bảo vệ. amount of money there. So the Và tiếp next theo one đến is that phần they're actually business business corporation, corporations tập in the đoàn hay United còn gọi là States. công ty cổ phần. Now, Thì some đối of với you những who anh are chị wanting có to nhu cầu expand muốn your mở rộng businesses cái overseas kinh doanh into của the mình ra US nước ngoài are thì có probably thể going to want to be nghiên cứu đến creating cái formal phần doanh nghiệp là corporations. tập đoàn này.
Now the problem is with a Đối với hình thức tập corporation đoàn is thì typically thường công ty there's sẽ được taxation đánh at thuế two 2 levels. lần. Lần thứ nhất First, là đánh there's thuế trên thuế thu taxation nhập that doanh is nghiệp của công charged ty, và upon lần the thứ hai business là đánh itself, thuế trên cái phần and lợi then tức there is hưởng của taxation mỗi for all the người shareholders cá when they nhân take sở the hữu. profits. Một hình However, thức, the một benefit of a cái ưu điểm của cái corporation hình thức is này that đó it là is anh easy chị to có sell thể your chuyển đổi shares cổ phần của mình cho to người khác, different là cái việc bán individuals. cổ phần này This nó is trở nên rất là important đơn because giản. as your business Chuyện này thì expands, sẽ xảy ra most thường large xuyên US khi mà công ty của các anh chị corporations lớn only mạnh, want các to anh buy chị out muốn a mở rộng công company ty, có thể as mua thêm opposed to công ty wanting to mới buy hoặc out mở an rộng kinh doanh LLC. mới. So the next thing to understand is before we go into Một contracting điều and quan the trọng khi làm kinh importance of doanh ở Mỹ contract, we là need to cần phải tìm hiểu understand văn hóa doanh nghiệp ở how the Mỹ. business culture operates within the Có một United cái điểm States. đặc biệt của So Mỹ over in so the với khác US, so với we Việt Nam, đó are là người Mỹ thì very họ thích cái chủ personable, nghĩa cá nhân, we are họ có very tính cạnh direct, tranh hiệu quả, và and we khi làm appreciate việc thì họ rất efficiency. là thẳng It thắn is và very thoải common mái. for us to just meet for dinner and Cũng như establish là a văn hóa doanh nghiệp ở contract. Việt Nam thì You có một won't số need cái to điểm go đặc through a biệt như là anh chị thấy week-long là adventures dựa vào to những mối meet quan out hệ cá nhân, mối quan hệ thân thiết để for an entire thực hiện week. những cái mối cam kết hợp đồng. But one of the most important differences between the United States as well as Vietnam is how one enters into contracts. Over Khi in mà có một cái giao kết hợp Vietnam, there đồng seems thì to như be ở Việt greater Nam thì importance thường placed là on dựa vào mối a quan personal hệ relationship. giữa hai người There's that chủ saying và mối where quan we hệ cá need to be nhân friends thì first người ta sẽ before we tin do tưởng hơn để business. ký hợp đồng. Ở Mỹ As chúng tôi opposed to không the có US, quan we tâm don't đến care mối if quan you're our hệ best của friend. ai và I want ai, to chúng see tôi chỉ a quan very tâm đến điều lengthy khoản and và những chi detailed tiết được ghi contract. ở trên hợp đồng thôi. And there is a Và reason for cái that. mối quan The tâm cuối reason cùng being là is that at the end cái of the hợp day, đồng đó you're có going to đủ save chặt money, chẽ để and bảo you're vệ going to be chúng able ta, to understand bảo vệ that your quyền lợi assets are và bảo vệ protected những better cái if điều you khoản đã have được quy a định trong very hợp đồng. strong contract. Now, for contracts in the United States, Ở Việt it Nam thì has a different theo philosophy thói quen altogether. thông thường thì Here có in thể là Vietnam, hợp we đồng notice thì sẽ that ghi most như thế people này, nhưng don't mà want trong cái very sự quan hệ thân strict thiết and giữa hai detailed người thì sẽ có contracts. những cái They want it gọi là linh động they như want thế to kia. have flexibility on the contract. But in the United States, what you're going to expect is most contracts are Những going to hợp be đồng ở this. Mỹ thì trong các điều They khoản want sẽ to chia ra detail thành out từng trường hợp every nhỏ single và họ rất contingency, chi tiết trong từng so trường that hợp way nhỏ. they know Nếu that như in mà the xảy ra event of tranh a chấp thì specific ở fault, trong mỗi một who cái owes tranh chấp what người ta person sẽ money, tương ứng so theo that way trường when hợp it goes nào, to điều court, khoản nào để they're người not ta going to xử waste a lý lot of theo money. đúng như hợp đồng. The importance of Khi this mà có is sự kiện because tranh chấp when về you hợp đồng have a xảy very ra thì specific contract, gia when you tài go thì to sẽ tốn court, rất là nhiều chi court phí, costs a lot of và thông money. thường The thì average amount that a person chi spends phí going to mà thông trial thường is khi mà about ra tòa $250,000. As much as I would like to represent you in business litigation in the United States and have you pay me Vì vậy nên là khi các anh chị lựa chọn luật today I want to sư make sẽ sure bảo vệ that cho you các guys anh chị protect để các anh chị yourselves tránh được to cái khoản avoid chi having phí to pay mà lawyers like 250.000 me. đô đó. Yeah. Một hợp So đồng sẽ one of bảo the vệ things to anh chị understand is bởi if vì you have nó a sẽ strong có những cái contract, biện you pháp won't chế even tài, have đó to là spend a biện lot pháp of không money là going những to chế court tài. because Nếu there trong are trường certain hợp mà khi options or what we có call một cái sự tranh remedies chấp xảy ra that trên you hợp are đồng, các anh chị permitted có to thể ngồi do. xuống là For để bàn với example, nhau là if trường a hợp này contract is đang written very thuộc specifically vào that cái if some điều khoản person nào trong does hợp đồng và this để có thể thương lượng với and nhau this is xử the lý. result, you can actually seek what is called a writ of attachment. So there's a specific remedy called a writ of Khi có sự attachment. tranh What that chấp xảy allows ra you trên to hợp do đồng is that thì once you go cái to người court tòa right án, away, người thẩm you phán can có ask thể the judge giữ to lại hold on to their là đóng property băng lại or cái tài hold on sản to đang their bị bank tranh chấp account. để And sau you khi can hai only bên do xử that lý if you xong have và a đưa ra quyết proper định cuối written cùng thì sẽ contract. giải Now imagine being able to giải do ngân that in cái a tài court sản of đó law. để thực hiện Everyone's going to be cái following the phán contracts quyết của pretty tòa strictly. án. But also Và có for một điều people to rất là thú vị understand là ở Mỹ over thì không here phải là is tất that cả in các the hợp đồng đều được United thể hiện bằng văn States, bản. not all contracts have to be written. A judge can Tất actually cả những rule cái hình in your thức mà favor có for thể an hiện sự oral giao kèo thì đều có contract thể if there được is chứng minh enough là có một hợp evidence đồng to tồn tại, ví dụ demonstrate như là that một there is a email, contract, một tin nhắn, whether there hoặc are là emails một đoạn discussing ghi a âm, business deal, tất or cả there những are other cái parties chứng cứ who để có have thể chứng minh witnessed là cái hợp the đồng hay là oral cái giao contract kết being đó có made. tồn tại. Tuy nhiên là However, có 4 there loại hợp are đồng four types of mà chắc contracts chắn in sẽ the phải US that được must thể be hiện in bằng văn writing. bản. Contracts that bán involve tài the sản, sale of bán bất động property, sản. contracts that involve Hợp đồng có anything thời that hạn takes đúng hơn longer một than năm. 1 year, Hứa hẹn contracts rằng that một bên hứa promise to hẹn pay một the điều gì debts đó of với một another bên kia. person, Hợp and the đồng bán last hàng one hóa is
for the sale of goods over $500. So, as I've been saying, a strong contract is easily enforceable and allows for remedies that would not exist unless you spell them out inside the contract. Okay, so having a strong written contract not only saves you money, but also makes it easier for you to win when it comes to trial. When you go to court, as a litigation attorney, we can probably tell 80% of the time who is going to win. The reason for that, because of that, most people avoid trial in the United States. And part of avoiding trial is having a strong contract to threaten the other side. Thank you all today. I will be welcoming further questions later on in the Q&A.
session.